Mời các bạn nghe ông già lãng tử, ca sĩ internet, ca bài ca giọng cổ, ta đã ngà sai. Con trời còn nước còn non, còn cô bán gỗ thì ta còn say sưa. Say ăn say nghề say tình, nào ai say rượu cái thằng rượu say. Cái tâm trâu thì phải thay, muốn làm trái ai vợ thì phải thương cho điều. Chưa chi mà ta đã thấy ngà say, nhưng có thể uống thêm vài ly nữa. Ta vẫn uống như ăn cơm hàng bữa, quyết hôm nay cho nghiêng ngửa bầu trời. Hãy uống đi, xin hãy uống đi cho đến khi đất trời nghiêng ngửa. Ta có sai đâu mà bảo rằng đừng uống, hãy rót tiếp đi cho đến khi rượu cạn hết trong bầu. Nhớ chập này đây chỉ mới tăng đầu, buổi tiệc đang vui tôi mời uống tiếp, nâng ly lên cùng cạn hết bạn ơi. Vào tiệc rồi thì thoải mái vui chơi, rượu có thể làm giới đi sầu khổ, gạo dây nếp ta uống nhiều sẽ bổ, còn sợ sệt gì không nâng ly cạn chén. Anh Tám, anh Tư, bác Mười, chú Bài, mọi rượu còn nguyên, xin hãy cứ tự nhiên dùng. Vụ chui nếp thang còn chẳng ai thùng, chưa kể tới tắc kè hay bìm bếp Ngọc Vương Hải mà ngâm với Gò Đen. Bảo đảm rằng là ông uống bà khen, hay thử mau đi rồi biết liền kết quả. Nhưng phải uống cho đến khi rụt rã, quên luôn đường về thì mấy ba càng mê. Tôi xin được mời đó cả giờ đây, chia nhau hết những ly đầy ngọt liềm, và cũng hãy xem đây là kỷ niệm. Nói nhau nghe đừng giấu giếm chuyện gì, ông bà ta xưa có câu hủ giàu thì lời ra, nhưng đó chính là lời nói thật, giải tỏa bao phiền muộn bấy lâu ta cất giấu trong lòng. Cứ để nó trôi đi theo con nước xuôi dầm, nhưng chưa ai biết trong lòng quá nhẹ hay mở đường đi lẹ xuống âm tây. Chắc đập hại này quân chẳng có ích chi, tại sao ta cứ ghi vào trong đó rồi thốt lên vài câu bóng gió. Tôi có muốn đâu, chỉ tại nó quá buồn, bao muộn phiền cứ để nó quên đi, không cần phải nghĩ suy về nữa hết.
Rượu với bia nhắc đến chỉ thêm mệt, quyết một lòng xóa hết hôm nay, cùng gia đình xây dựng lại tương lai, bù đắp những tháng ngày ta bỏ phí. Tôi xin hứa từ đây toàn tâm toàn ý, không nói câu nhắc truy dài thiền sầu. Rượu kia thuốc đập ngắm sâu, từ chân đến đầu đến tận đầu ta. Ai ơi bia rượu tránh xa, nếu không miếng thành ma nhảy tay.